Chào quý vị các bạn cũng biết rằng trên thị trường cái máy cắt cỏ Honda nó là một cái thương hiệu rất là nổi tiếng và lâu năm rồi. Nhưng mà rất là nhiều người vẫn mù mờ hoặc là không hiểu quá nhiều về máy cắt cỏ Honda. Thì hôm nay Bình Sơn sẽ làm một cái clip để các bạn có thể hiểu hơn được về máy cắt cỏ Honda. Trước mắt các bạn đây là một chiếc máy cắt cỏ Honda UMK 425. Hàng này thì là hàng mới ra. Đây các bạn có thể thấy được chúng tôi còn vài chiếc bên này nữa, cộng là có 5 chiếc. Thì các bạn thấy chiếc này nó khác cái chiếc Honda các bạn hay thấy thông thường là nó đóng thùng liền. Thì đối với một số hoặc là đối với nhiều người ta biết rồi thì không nói làm gì, nhưng mà đối với một số khách hàng chưa biết thì hôm nay chúng tôi sẽ nói kỹ cho các bạn hơn về cái máy cắt cỏ Honda này. Thì các bạn biết rằng Honda nó là một thương hiệu rất là mạnh, nó được sản xuất tại Thái Lan. Tất cả những cái động cơ 25 và 35. Hiện nay Honda trên thị trường có 3 loại. Một là Honda Trung Quốc, tức là Honda nhái. Hai là Honda OEM, tức là Honda Power, là công ty sản xuất động cơ Honda ở Thái Lan ấy. Họ bán lại động cơ cho một số đơn vị của Việt Nam mình và đơn vị Việt Nam lắp ráp, ví dụ như Hữu Toàn, Tâm Bình. Ngày trước Tâm Bình là một cái đơn vị độc quyền OEM tại Việt Nam cho cái dòng động cơ máy cắt cỏ Honda. Thì và ba là hàng mới gần đây nó đã có hàng nhập khẩu nguyên chiếc Thái Lan của công ty Honda luôn. Thì các bạn thấy đây là mã UMK 425, mã này là mã mới này. Đấy. Trước đây thì nó chỉ có mã UMK 435 thôi. Và cái mã UMK 425 này nó mới ra mắt thị trường vào khoảng tầm được 3 đến 4 tháng gì đó. Đây là mã UMK 425 nhập khẩu nguyên chiếc, nên là các bạn thấy nó đóng thùng nguyên chiếc như thế này. Đây, chiếc này thì các bạn có thể thấy được trên máy của nó có tem của nhà máy Honda Power Production. Đây, của Thái Lan các bạn nhé. Các bạn thấy Honda nó có rất là nhiều nhà máy trên thế giới. Thì có nhà máy mà sản xuất tại Nhật ấy, thì nó là Honda Motor. Còn nhà máy sản xuất tại Thái Lan thì các bạn thấy nó là Honda Production. Vì sao các bạn thấy hàng Honda 4 kỳ này không có hàng bãi? Vì cái động cơ này nó sản xuất tại Thái Lan, mà hàng Nhật bãi thì nó chủ yếu chúng tôi nhập từ Nhật về, nên là cái hàng này chủ yếu là hàng Thái Lan. Nên vì sao hàng Honda không có tại nhập khẩu Nhật bãi về là như vậy. Đây các bạn có thể thấy được, đây là cái mã của nó. Đây là cái tem nhập khẩu. Đây nhập từ cảng Hải Phòng, Việt Nam, made in Thái Lan. Mã là UMK 425 TU2ST, mã vạch. Rồi đây là mã của công ty nhập khẩu, là công ty nhập khẩu và phân phối công ty Honda Việt Nam Production. Ok. Ở đây chúng tôi sẽ khui thùng chiếc máy này để cho các bạn có thể cảm nhận trực quan nhất về cái máy này. Em ơi, có cái da trổ kia kìa. Đó. Hàng đóng nguyên chiếc. Hàng này ấy thì nó khi mà các bạn vận chuyển nó sẽ gặp hơi khó khăn, vì thùng của nó rất là to, và khi mà chúng ta vận chuyển ấy thì nó sẽ gặp nhiều khó khăn. Nhiều đơn vị họ chỉ có xe khách thôi thì chuyển những cái máy này nó rất là cồng kềnh. Ok. Đây, toàn bộ là chiếc máy Honda UMK đây. Con này không nhầm như sử dụng cần 26. Đây các bạn thấy sẽ lôi kỹ. Lôi này ra cho anh. Đầu dao đẹp, bắp chuối đẹp. Tay quay kỹ hơn. Ok, các bạn thấy là phần bắp chuối của nó sẽ khác tất cả các dòng OEM trên thị trường. Tem đây nào. Chiếc này là mã GUI. Đây có cái tem KGCA này, số series này 3386101. Thế như cái số series này không trùng với cả số series trên thùng này đâu. Và 3601. Đây. Đúng nhỉ? 33861 đây, đúng rồi. Đây là series của cần, tôi thử soi rồi. Cần đây thôi. Thấy cái tem series trên cần đây. Thấy không?
này nó sử dụng ống cần là ống cần 24. Ống cần 24 các bạn. Cần này là cần nó màu sáng kiểu inox, đầu bò sắc nhỏ rất đẹp, giống hệt tất cả các loại cái đầu bò mà của Nhật, hàng Nhật nội địa thì các bạn nhìn thấy đầu bò rất là đẹp. Đầu bò này đẹp đấy, đánh giá rất là đẹp. Tay gầm thì chắc chắn. Ok. Tháo ra trong này em có cái gì? Có một quyển sách hướng dẫn toàn chữ tiếng Anh nhé, không đọc được. Dao này, kính mắt này, có một bộ đồ này, 2 cái lục giác, một cái cà lê và một cái tuyết mở này, dây đeo này, màng chắn này. Màng chắn này đánh giá thì rất là xấu. Màng chắn này gặp màng chắn của máy 226 gọi là phụ. Nói chung là hàng này về độ hoàn hảo của nó tương đối là ok. Nhưng mà theo trực quan của tôi đánh giá thì nó không bằng hàng 226 được. Hàng 26 của Husqvarna thì nó sản xuất tại Nhật. Cái này chỉ phù hợp với bác nào mà thích không phá nhớt thôi. Còn thì thực sự luôn thì máy này với độ sắc sảo, độ tinh nét nó không thể nào bằng hàng Hu được. Không tuổi. Thằng Thái và thằng Nhật nó khác nhau nhiều. Honda nó cũng không phải là chuyên về máy cắt cỏ bằng Zenwatt được. Zenwatt Komatsu là nó gia công cho Husqvarna nên là cái máy cắt cỏ nó chất lượng hơn nhiều. Nói chung là cái máy này xét về giá và về chất lượng thì cũng được, cũng đẹp hơn hàng của em bây giờ. Giá của nó bây giờ cũng tương đối hợp lý. Ok. Đầu bò xa nhỏ nhìn đẹp phết, đầu bò nhìn chắc chắn, các chuối nhìn chắc chắn đấy. Cái này chạy sẽ không sợ rung lắc. Nè, này các bạn thấy luôn chữ ký bảo hành nó cũng có luôn đây này. Trên máy nó chỉ có số khung thôi, số khung tức là cái mã cần, thời gian bảo